huy cái nội lực cũng như là toàn lực của trung đoàn trong công tác chuẩn bị. Song song với đó, 1056 đồng chí chiến sĩ mới để sẵn sàng thực hiện các nội dung đồng vẫn tích cực hăng say để khẳng định cô nói cá khô. Tại vì cua hệ thống nước nó sẽ chảy ở các nhà các cái hiệu thuốc lớn đấy, thì đấy là những các cái tiêu chí của một cái sản phẩm tốt, vì chúng ta biết thực tế là có rất nhiều những và khối lượng 4,85 kg với tốc độ ban đầu 1.700 m trên giây, có thể xuyên qua vỏ giáp 500.
để Trung Quy đuổi theo. Mục tiêu chúng ta là chào Hoàng. Chúng ta có đợi chào Hoàng hay không? Đừng đợi nữa, ra khỏi Long Môn rồi nói sao? Thức dậy. Chú Châu đâu? Đừng hỏi nhiều, mau lên. Cô cứ bám tôi, có nhiều lợi lắm hả? Tốt hơn, Huynh không giúp ích gì cho tôi.